cái sự tâm huyết, công sức mình bỏ ra và dành thời gian để những lúc rảnh ra đây cắt tỉa cành, chỉnh sửa nó và cùng ngồi tâm sự nói chuyện với cái khu vườn này. Nên là đôi lúc cũng có gặp vấn đề về cái tâm lý một xí. Nhiều khi các bạn chị ở ngoài nhìn vô thì bảo là thằng này nó bị tam tam hay sao mà ngồi cứ nói chuyện một mình, hoặc là những người xung quanh khu vườn của mình họ nghe mình ngồi nói chuyện trên này mà chẳng thấy có ai cả. Đôi lúc mình bảo mình bị tẩu hỏa nhập ma hay sao mà ngồi cứ nói lung tung liên thuyên một mình. Mến chào tất cả các bạn chị, quay lại với Nắng Em Tây Nguyên TV nhé, lại là nông dân Tây Nguyên đây các bạn chị ơi. Thì ngày hôm qua cũng đã chia sẻ tập phim cho các bạn chị là bung sới ngoài tán cho sầu riêng để cho nó lấy cái độ tơi xốp nhé. Thay vì mình mình sẽ thay cái bộ rễ mới lại cho nó luôn. Nó bung thì nó không tương đối, nó không sâu lắm đâu. Đi 3 đường nhé, thì một đường trong thì nó vừa vừa, đường thứ hai thì một vòng, xong đường thứ ba lại bung lại cái vòng ngoài của vòng thứ ba, vòng thứ hai thì nó sâu thêm. Mà hôm nay thì em sẽ ra và tiến hành vét bồn cho nó, chặn là cái đất nó như này là mình bung ra, mình tạo bồn nó dễ hơn các chị. Thì em sẽ bước vào quá trình là làm bồn và sửa bồn cho sầu riêng luôn nhé. Thì các bạn chỉ cùng quan sát là trước khi cái bồn sầu riêng chưa sửa là mới bung ngày hôm qua như thế này, thì sau khi sửa thì nó sẽ như thế nào nhé. Mình sẽ phủ một cái lớp đất mặt cho nó bằng, với lại là những cái chỗ mà bồn phía trên này nó cao này, chỗ kia nó thấp, thì mình sẽ vát cái tả ly của nó theo một cái hướng xuôi xuống nhé. Khi về mùa mưa thì nó đỡ bị đọng nước lại, đỡ đúng cái cổ rễ của mình nha các anh chị. Đấy, cái dàn lá của các anh chị cùng quan sát này, bên chiều nắng này, bây giờ thì bên chiều nhá, nó cũng tương đối ổn rồi. Sau khi này mình làm xong bồn thì mình sẽ rửa vườn và đồng thời thì sẽ kích rễ humic ở dưới cho nó, rồi sẽ phun dưỡng cành, dưỡng lá ở phía trên bảo vệ cho nó. Đấy, các anh chị thấy quan sát thấy những lá cực kỳ là xanh rồi, bóng rồi, bắt đầu có độ bóng nha các anh chị. Sau khi nó cũng đã bị giật mình sau quá trình nuôi con của nó, và mình đã cắt trái đi, sau đó mình lại cắt tiếp một đợt cành nữa thì nó lại tiếp tục bị giật mình thêm một lần nữa. Thì bây giờ thì nó đã ổn định lại rồi, và cành lá của nó đã thông thoáng. Những cành nào mà mình bỏ đi thì dồn lực lại để nuôi những cái cành còn lại để cho nó xanh lá mập lá. Đấy, những lá nhỏ nhỏ này thôi nhưng mà nó cực kỳ là xanh. Nhìn đôi lúc mình nhìn cái màu lá là vẫn vàng vàng một xí, nhưng đây vàng còn là lá non nó ra đấy các anh chị. Này, bắt đầu xịt thế mà vẫn bị rầy bông, nó vẫn đang còn sót này. Đấy, những cái bộ lá như thế này các bạn chị nhìn thế nào, cực kỳ đã luôn. Đấy, tỉa rồi nhá. Đấy, trong gốc thì tỉa thoáng này, vẫn đang sót một cành nhỏ nhỏ đó các bạn chị, cành nhỏ nó tỉa luôn nó gần gốc nhé. Đấy, chia sẻ qua để các bạn chị cùng nắm bắt, để mà sau khi em sửa xong cái đoạn này em sẽ chia sẻ lại các bạn chị cùng quan sát là sửa thế nào nhé. Tại vì cả khu vườn này, vườn trên thì cũng số lượng cây cũng nhiều, nên là bây giờ mà sửa chia sẻ một lúc thì không hết được. Em sẽ chia sẻ từng đoạn một. Cảm thấy mà cô bác chị mà quan tâm thì em sẽ tiếp tục chia sẻ về phần làm bồn tiếp, mà nếu không quan tâm thì em sẽ làm sang cái chủ đề khác nhé. Đấy, vừa rồi cái chỗ tán này thiếu thì cũng đã tiến hành là níu dây này, đó, níu dây từ bên kia sang này, níu dây từ bên này sang này, để cho nó phủ một cái tán này. Sau này cái đoạn này là nó sẽ lấp được cái chỗ trống này cho cây này tương đối tròn đẹp nhá. Đấy, là một cây này các anh chị thấy không, hôm trước cắt này, bây giờ này. Đó, nhìn nó quá đẹp mắt luôn rồi. Đây, cây dưới như thế, sau khi bung thì mới nhìn thấy chòm gần nhau ha. Đấy, đang lúc nắng thì em cũng tranh thủ để chia sẻ cho các anh chị cùng nắm bắt luôn cái dàn sầu riêng nó phát triển như thế nào, nó cứng cáp như thế nào. Đấy, sau khi bung sới và thời gian nữa xem coi cái tán lá, cây cành phát triển, rồi bộ rễ phát triển như thế nào, để biết được cái quá trình mình làm như vậy có đúng, có hợp lý không. Thì cũng muốn thông qua cái video để chia sẻ để các anh chị cùng tham khảo. Đấy, cùng nhau để phát triển cái vườn nó xanh tươi tốt đẹp hơn. Còn những vấn đề gì mà mình chưa hiểu, chưa biết thì đôi lúc mình cũng phải tham khảo để tất cả mọi người đóng góp ý kiến và mình sửa đổi dần dần để cho nó hợp, cho nó phù hợp, để cho cây nó phát triển nhá.
Đấy, qua một thời gian thôi mà sau khi đã cất cành rồi em ra là nhìn thấy cái bộ cây của mình nó đã cứng cáp và nó đã khác hẳn. Chỉ cần một vài tháng nữa thôi thì cái dàn sầu riêng này nó sẽ ok. Đấy. Liệu như các bác chị như cây cần như thế này đang nhỏ như này đó mà nó phát triển thì năm nay liệu các bác anh chị bảo những cành như cái cây như thế này mình có thể để một cành một trái và để những cây này đôi trái để cho nó làm quen được chưa? Tại vì cái tuổi là nó cũng chưa được ok lắm đâu, nhưng mà mình thử. Nếu cái dàn tán đây là nhìn thế này nhưng mà nó đi tiếp một cây nữa là tán nó sẽ kéo dài ra, nó to, nhưng mà chỉ cành như thế nhưng vài bữa là cành nó sẽ to hơn nữa. Đến thời kỳ làm trái đang còn mấy tháng nữa nên là khả năng là có để được trái không. Thì các anh chị cũng cho xin đóng góp ý kiến nhé về cái vấn đề là mình nên để trái sớm hay là chưa cần để trái. Đấy, đây thông thoáng cực kỳ luôn. Những cái cành như thế này nó vươn lên này, chặn đọt lại để đi tán sang này. Đấy, chia làm 3 cành. Sau này 3 cành này nó mập ra cái là cái tán của mình nó phải phủ ra, nó đẹp cực kỳ. Tương lai là những cái chỗ này chẳng chục 3 này, nhưng cành cấp 2 như này nó sẽ đậu trái cực kỳ nhiều luôn. Đấy, cây này cũng cực kỳ đẹp mắt luôn. Cái sự tâm huyết, công sức mình bỏ ra và dành thời gian để lúc rảnh ra đây cắt tỉa cần chỉnh sửa nó và cùng ngồi tâm sự nói chuyện với cái khu vườn này, nên là đôi lúc cũng có gặp vấn đề về cái tâm lý một xí. Nhiều khi các bạn chị ở ngoài nhìn vô thì bảo là thằng này nó bị tam hay sao mà ngồi cứ nói chuyện một mình, hoặc là những người xung quanh khu vườn của mình họ nghe mình ngồi nói chuyện trên này mà chẳng thấy có ai cả. Đôi lúc mình bảo mình bị tẩu hỏa nhập ma hay sao mà ngồi cứ nói lung tung liên thuyên một mình nữa. Đấy, chia sẻ một vòng qua cho các anh chị cùng nắm bắt những cây sầu riêng ở trong vườn sau khi thay đổi như nào. Này, cây này hôm trước là nó cứ đứng lên này, mà hôm nay em đã xử lý tuyến trùng này, bón siêu dưỡng cây, và bây giờ các bác chị quan sát thì cái đọt nó ra đọt luôn, chia các nét luôn. Thì mình cứ để cho nó ra thoải mái, xong bắt đầu là những cành nào vươn thì kệ nó, sau ít bữa nữa nó tán nó rộng, bắt đầu mình sẽ kéo xuống nhá. Mình kéo xuống thì tán nó sẽ đồng thời nó sẽ to ra. Bây giờ tạm thời nó chùm nhưng mà nếu mình kéo ra là nó sẽ to tán thôi các anh chị. Này, các anh chị cùng quan sát cái bộ lá này cực kỳ đẹp luôn. Đấy, cực kỳ xanh và cực kỳ đẹp. Gốc này, nở gốc, giãn gốc rồi. Đấy, một vòng qua trước khi mà tiến hành bước vào sữa bồn. Đấy, cái này cực kỳ đẹp mắt luôn. Rồi, bây giờ thì em sẽ bước vào quá trình vét bồn của bạn chị cùng quan sát là sữa bồn kiểu này nó có ổn không nhá, và cho nhau những lời góp ý nhá. Bắt đầu thì em sẽ sửa cái bồn sầu riêng tơ này trước tiên nhất, và tiếp theo thì đến mấy cái bồn này. Giờ kia cũng có một cây sầu riêng tơ ở chỗ đó nữa. Rồi, bây giờ em sẽ bắt tay vào quá trình vét bồn cho nó nha anh chị. Trước khi thì bước vào vét mình sẽ dọn cái lá này cho nó gọn bớt nhé. Vừa rồi thì mình mới cắt cành xong nên là đang hất cỏ ở ngoài nên là không dám vất nó ra nhiều anh chị. Bởi vì vất nó ra ngoài nhiều thì nó sẽ dính vào trong cái có phát cỏ của mình, nên là cái này nhiều nhà họ làm kỳ, họ sẽ ôm hết toàn bộ cái lá này ra khỏi khu vườn và họ đốt để cho khỏi nấm bệnh ở những cái lá này nó sẽ lây lan. Rồi bây giờ sẽ lựa theo cái thế bồn nhá. Hiện tại như em quan sát đây thì khu vực phía trên kia là nó hơi thấp một xí, và khu vực này là thấp thì mình sẽ dồn cái ủ cao bên này và ủ cao bên này, nó sẽ một số là lên trên phía đó và một số thì mình sẽ tùa xuống đây để cho bên trên nó cao hơn bên dưới, khi nó lùa nước và nó sẽ lùa vào. Hai nữa thì mình sẽ tạo thành một cái mu rùa
để cho nước nó tạt ra hai bên và nó chạy theo đường nó chạy xuống. Nhưng mà cái này cũng hơi khó, là đưa nước chạy ra hai bên thì cũng hơi khó, tại vì nếu mà muốn đưa nước chạy hai bên thì mình phải vun cái gốc này cao lên, mà gốc cao lên nó lấp cái cổ rễ của anh chị. Cổ rễ này bây giờ có chai này bán này. Đấy, cổ rễ này hồi trước kia trồng là cạn nhé, bây giờ cái bộ rễ nó lòi ra này. Các chị cùng quan sát là cái gốc này nhá, nó đang gạn và đang phát triển rất mạnh. Đó, đây là cái túi mắt ghép này. Nên nhiều quý bác anh chị là góp ý là nhổ hết cái bầy cỏ này trong sát đi, để cho nó đỡ nấm bệnh ở trong gốc. Còn phía ngoài thì mình để cỏ thoải mái nhé. Đây, ở trên lớp mặt của nó này, lớp mặt của nó là một lớp rễ ăn lên luôn quá chị này. Nhưng rồi mình cứ sớt đi cái lớp mặt này đi, đường nào bây giờ mình thay lại cái rễ luôn, ra rễ tơ mới thì nó hấp thụ được nhanh nhé. Đấy. Lớp bên trong này vẫn chai đất này. Đấy. Đây đang móc mấy cái cây gòn, cây kiều tiêu dưới được quá chị. Đó. Để tiêu này. Đây là những cái phần đấm này. Đó. Đấm là sau này nó ăn cái bộ rễ dưới mình này. Yeah. Túi luôn. Để chị sầu riêng ra trắng luôn. Cây gòn đây, rễ sầu riêng này.
Một chỗ thấp thấp như này phải bù vào, chứ không có là nó sẽ lọm nước về bên này. Trong này thì rễ không dám cào sâu lắm, có những rễ sầu riêng non lên đang quá trình phát triển, mình lại cắt đứt. Bên trong này nó chai, bên ngoài nó xốp hơn. Chỗ này thì mình sẽ tạm cái mương cho nó rút nước về dưới này nhá. Đấy, trên này cho nó cao này. Đấy, nó sẽ rút nước từ trên gốc, nó rút về đây, nó khỏi đọng nước lại. Lớp cỏ chai. Đấy, sau khi sửa thì bây giờ cô mời các bác anh chị cùng quan sát lại cái gốc này. Đấy, một vòng. Hiện tại phía trên kia là vẫn bù vào rồi, nó cũng hơi tươm rồi, cũng hơi sâu quá nên là bù cũng không hết được các anh chị. Tản tali đất này nó bù sang đây và bù sang kia, nhưng mà nó vẫn chưa được, nhưng mà như thế là vẫn ổn rồi. Đó, vẫn thấy chui rồi. Chỗ này cao, cái gốc nó lòi ra, bây giờ thì mình đã lòi xuống được tầm hơn 10 phân rồi, tạt được cái chỗ đó ra. Đó, mở rộng cái bồn này đổ về đây, toàn bộ là nó sẽ đổ vào gốc, phía trên kia đổ vào gốc, và từ gốc đó nó sẽ chạy theo cái mương này. Hiện tại đang vét cái chỗ mương này là nó thấp hơn này. Đó, chị cũng quan sát này, thấy chưa? Nó thấp hơn để hắn dồn nước về phía dưới này cho nó ra khỏi gốc nhé. Sợ mùa mưa nhiều là gốc nó hay bị úng thối cổ rễ. Đấy, bây giờ thì quan sát lại cái gốc này, sau khi mình đã hoàn thành phía dưới gốc thì cỏ đã dọn bớt những cái cỏ trong gốc rồi, cào đi, và xung quanh thì những cái chỗ bung bây giờ mình đã cũng tan tali bằng, thì những chỗ bằng đó, những chỗ sâu đó lấp lại bây giờ thì thành một cái chỗ tơi xốp để cái bộ rễ mới, và sau này mình bón phân ở ngoài tán lá nó sẽ ăn ra và tạo thành một cái rễ mới tơi xốp để cho thông thoáng cho rễ phát triển. Và trên cây hiện tại bộ lá cũng đang phát triển xanh tươi tốt, thì chỉ có mong hai cái kết hợp lại với nhau để cho nó phát triển nhanh, cây nó khỏe để tiếp tục quá trình làm tiếp theo nhá. Bây giờ thì em sẽ sang những bồn sầu riêng khác. Đấy.
các anh chị cùng quan sát là cái cây này hôm trước kia thì cứ một cây đã bỏ cái thành một bao trống, thì một số đã tan vào dưới rễ ăn rồi, còn một số nó đang nổi mặt đất này, và một số ngoài này thì mình đã bung sới trộn với đất rồi. Bây giờ em sẽ tiến hành là cạo hết toàn bộ cái chấu này, lớp chấu ở trên mặt này ra ngoài, trộn đất xuống dưới đất nhé, có để nó sau này nó ăn ra ngoài nó sẽ có cái chỗ thông thoáng như để ăn, và đồng thời thì nó có cái độ hở cái đất để sau này để mới nó ăn ngoài tàn lá nó ăn ra đó nhé. Đây, các chị thấy cào từ bên trong này, đang là một lớp này, bây giờ còn một số lớp cỏ rồi sẽ vùi những cái mương mình qua bụng lấp đất lại, sau này nó sẽ phân hủy và nó là một chất hữu cơ nhé. Vậy là đã làm xong cái bồn này, và cũng trời đã bắt đầu tối rồi các anh chị. Cũng ngày hôm qua cũng bung cũng đến tối mới về, hôm nay thì lại tiếp tục lại gần một bữa tối lại về tiếp hăng say lao động các anh chị. Thì em cũng đã tiến hành cạo cái lớp cỏ rác ở phía trong bồn, tập kết về phía dưới này hết. Tại vì những cái cỏ rác, cỏ chai, cái lá rồi các thứ là mình chỗ này là hôm trước đi lại nhiều này, toàn cái đường này đi lại nhá. Thì bung thì bây giờ nó sâu xuống, và đồng thời thì cái cỏ rác này thì mình sẽ lấp lại chỗ đây, sau này nó làm một cái chất hữu cơ, và chỗ này nó sẽ trở nên tơi xốp đất hơn. Chứ bây giờ chỗ này chai thì mình phải cải thiện cái đó, còn phía trên thì sẽ làm bồn thôi. Đấy, bây giờ các bạn chỉ nhìn thấy cái bồn của nó cũng đá rộng, tán rộng, phủ tròn. Bây giờ mình bỏ phân thì nó sẽ hiệu quả hơn, và cây thì nó sẽ nhìn nó đẹp mắt hơn. Đấy. Thứ nhất là phải chăm cái tán phía trên nó đẹp, mà dưới bồn nó cũng phải đẹp. Xung quanh thì cỏ nó mọc nó lên, nó nhìn giống như một cái vườn sinh thái, nó cực kỳ đẹp. Đấy, đi ra vườn khoái nhất là làm, và mình hưởng thụ những cái thành quả của mình nó được thành công. Đấy. Còn phía trong này thì một số nữa thì ngày mai là tiếp tục nha, chứ bây giờ làm đất này mệt lắm các chị. Đấy, mặc dù là bung rồi đấy, nhưng nếu mà không bung nữa mà để mà vét một cái bồn cho hoàn thiện là cực kỳ mệt luôn. Là bây giờ là còn đó, ngày mai đếm được còn được bao nhiêu cây, 1 2 3 này, 4 5 6 cây. Đấy, chỉ buổi chiều nay làm được 6 cây các bạn chị, 6 cây hoàn thiện được bồn tương đối đẹp. Đấy, phải nhờ cái em chân quay kia cắm cọc xuống rồi bắt đầu là bỏ các cái đế quay vào. Nhiều khi một mình là phải sử dụng mấy cái đó để quay các bạn chị, chứ không thì không có người quay đâu, mà quay điện thoại thì nó cứ để lâu là nó đầy bộ nhớ, nên là cũng khó. Đấy. Nhưng mà cũng cố gắng làm công việc của mình cho nó trọn vẹn, cho nó thành công, và cũng muốn chia sẻ thước phim lao động của một nông dân Tây Nguyên cho hướng đến tới tất cả các bác anh chị cùng xem, tham khảo, giải trí và cùng nhau chia sẻ kinh nghiệm. Rất mong sự ủng hộ của tất cả các bác anh chị cùng đồng hành, cùng làm vườn để cho khu vườn sầu riêng phát triển, và mọi người cùng tham khảo để nắm bắt cái kỹ thuật làm, tự mình rút ra để làm khu vườn tốt hơn nhé. Rất mong sự đồng hành và ủng hộ của tất cả các bác anh chị. Xin cảm ơn và xin chào. Hẹn gặp lại các bác anh chị ở các tập tiếp theo nhé. Nắng gió Tây Nguyên TV cảm ơn mọi người đã ủng hộ và đồng hành. Chúc mọi người ngày mới vui vẻ, hạnh phúc, thành công. Nang jo tain Awian TV sin cam on Waringuoi da ung ho va dong han chuking gi mwa vui ve han phuk than kong.